Chúng ta đã nói về việc bạn muốn thuật toán học của mình hoạt động tốt trên tập huấn luyện, nhưng đôi khi bạn không thực sự muốn làm quá tốt. Và biết được hiệu suất cấp độ con người là gì có thể cho bạn biết chính xác mức độ tốt, nhưng không quá tốt. Bạn muốn thuật toán của mình thực hiện trên tập huấn luyện. Hãy để tôi cho bạn thấy ý của tôi. Chúng ta đã sử dụng phân loại mèo rất nhiều. Và cho một bức ảnh, hãy nói rằng con người có độ chính xác gần như hoàn hảo. Vì vậy, lỗi cấp độ con người là 1%. Trong trường hợp đó, nếu thuật toán học của bạn đạt được lỗi huấn luyện 8% và lỗi phát triển 10%, thì có lẽ bạn muốn làm tốt hơn trên tập huấn luyện. Vì vậy, thực tế là có một khoảng cách rất lớn giữa việc thuật toán của bạn hoạt động tốt như thế nào trên tập huấn luyện so với việc con người làm tốt như thế nào, cho thấy rằng thuật toán của bạn thậm chí còn không khớp tốt với tập huấn luyện. Vì vậy, về mặt công cụ để giảm độ chệch hoặc phương sai, trong trường hợp này, tôi sẽ nói rằng hãy tập trung vào việc giảm độ chệch. Vì vậy, bạn muốn làm những việc như huấn luyện một mạng neuron lớn hơn hoặc chạy giảm độ dốc lâu hơn, chỉ cần cố gắng làm tốt hơn trên tập huấn luyện. Nhưng bây giờ hãy xem xét lỗi huấn luyện và lỗi phát triển tương tự và tưởng tượng rằng hiệu suất cấp độ con người không phải là 1%. Vì vậy, hãy để tôi sao chép cái này. Nhưng trong một ứng dụng khác, hoặc có thể trên một tập dữ liệu khác, hãy nói rằng lỗi cấp độ con người thực sự là 7,5%. Có lẽ các hình ảnh trong tập dữ liệu của bạn quá mờ đến nỗi ngay cả con người cũng không thể biết liệu có một con mèo trong bức ảnh này hay không. Ví dụ này có thể hơi gượng ép vì con người thực sự rất giỏi trong việc nhìn vào hình ảnh và nói rằng có một con mèo trong đó hay không. Nhưng vì lợi ích của ví dụ này, hãy nói rằng hình ảnh của tập dữ liệu của bạn quá mờ hoặc độ phân giải quá thấp đến nỗi ngay cả con người cũng mắc lỗi 7,5%. Trong trường hợp này, mặc dù lỗi huấn luyện và lỗi phát triển của bạn giống như ví dụ trước, bạn thấy rằng có lẽ bạn thực sự đang làm tốt trên tập huấn luyện. Nó chỉ làm tệ hơn một chút so với hiệu suất cấp độ con người. Và trong ví dụ thứ hai này, bạn có thể muốn tập trung vào việc giảm thành phần này, giảm phương sai trong thuật toán học của bạn. Vì vậy, bạn có thể thử điều chuẩn để cố gắng đưa lỗi phát triển của bạn gần hơn với lỗi huấn luyện của bạn, ví dụ. Vì vậy, trong cuộc thảo luận trước đây của khóa học về độ chệch và phương sai, chúng tôi chủ yếu giả định rằng có những nhiệm vụ mà lỗi base gần bằng 0. Vì vậy, để giải thích những gì vừa xảy ra ở đây, đối với ví dụ phân loại mèo của chúng ta, hãy nghĩ về lỗi cấp độ con người như một đại diện hoặc như một ước tính cho lỗi base hoặc cho lỗi tối ưu của base. Và đối với các nhiệm vụ thị giác máy tính, đây là một đại diện khá hợp lý vì con người thực sự rất giỏi về thị giác máy tính. Và vì vậy, bất cứ điều gì một con người có thể làm có lẽ không quá xa so với lỗi base. Theo định nghĩa, lỗi cấp độ con người tệ hơn lỗi base vì không có gì có thể tốt hơn lỗi base. Nhưng lỗi cấp độ con người có thể không quá xa so với lỗi base. Vì vậy, điều đáng ngạc nhiên mà chúng ta thấy ở đây là tùy thuộc vào lỗi cấp độ con người là gì, hoặc thực sự đây thực sự là một lỗi base xấp xỉ, hoặc chúng ta giả định như vậy, nhưng tùy thuộc vào những gì chúng ta nghĩ là có thể đạt được với cùng một lỗi huấn luyện và lỗi phát triển. Trong hai trường hợp này, chúng tôi đã quyết định tập trung vào các chiến thuật giảm độ chệch hoặc các chiến thuật giảm phương sai. Và điều đã xảy ra là, trong ví dụ ở bên trái, lỗi huấn luyện 8% là thực sự cao khi bạn nghĩ rằng bạn có thể giảm nó xuống 1%, và vì vậy các chiến thuật giảm độ chệch có thể giúp bạn làm điều đó. Trong khi đó, trong ví dụ ở bên phải, nếu bạn nghĩ rằng lỗi base là 7,5%, và ở đây chúng ta đang sử dụng lỗi cấp độ con người như một ước tính hoặc như một đại diện cho lỗi base. Nhưng nếu bạn nghĩ rằng lỗi base gần với 7,5% thì không có nhiều khoảng trống để giảm lỗi huấn luyện của bạn xuống nữa. Bạn không thực sự muốn nó tốt hơn nhiều so với 7,5% vì bạn có thể đạt được điều đó chỉ bằng cách có thể bắt đầu làm quá khớp tập huấn luyện. Và thay vào đó, có nhiều chỗ hơn để cải thiện về mặt lấy khoảng cách 2% này và cố gắng giảm nó bằng cách sử dụng các kỹ thuật giảm phương sai như điều chuẩn, hoặc có thể lấy thêm dữ liệu huấn luyện. Vì vậy, để đặt tên cho những thứ này, đây không phải là thuật ngữ được sử dụng rộng rãi, nhưng tôi thấy thuật ngữ này hữu ích, và cách suy nghĩ hữu ích, đó là tôi sẽ gọi sự khác biệt giữa lỗi base hoặc xấp xỉ của lỗi base, và lỗi huấn luyện là độ chệch có thể tránh được.
Vì vậy, những gì bạn muốn là có thể tiếp tục cải thiện hiệu suất huấn luyện của bạn cho đến khi bạn đạt đến lối base. Nhưng bạn không thực sự muốn làm tốt hơn lối base. Bạn không thể thực sự làm tốt hơn lối base trừ khi bạn đang làm quá khớp. Và điều này, sự khác biệt giữa lối huấn luyện của bạn và lối phát triển, đó vẫn là một thước đo của vấn đề phương sai của thuật toán của bạn. Và thuật ngữ độ chệch có thể tránh được thừa nhận rằng có một số độ chệch hoặc một số mức độ lối tối thiểu mà bạn không thể xuống dưới. Đó là nếu lối base là 7,5%, bạn không thực sự muốn xuống dưới mức lối đó. Vì vậy, thay vì nói rằng nếu lối huấn luyện của bạn là 8%, thì 8% là thước đo độ chệch của bạn. Trong ví dụ này, bạn đang nói rằng độ chệch có thể tránh được có lẽ là 0,5%, hoặc 0,5% là thước đo độ chệch có thể tránh được, trong khi 2% là thước đo phương sai. Và vì vậy, có nhiều chỗ hơn trong việc giảm 2% này hơn là giảm 0,5% này. Trong khi đó, ngược lại, trong ví dụ ở bên trái, 7% này là thước đo độ chệch có thể tránh được, trong khi 2% là thước đo mức độ phương sai mà bạn có. Và vì vậy, trong ví dụ này, ở bên trái, có nhiều tiềm năng hơn trong việc tập trung vào việc giảm độ chệch có thể tránh được đó. Vì vậy, trong ví dụ này, hiểu lối cấp độ con người, hiểu ước tính của bạn về lối base, khiến bạn trong các tình huống khác nhau tập trung vào các chiến thuật khác nhau, cho dù là chiến thuật tránh độ chệch hay chiến thuật tránh phương sai. Có nhiều sắc thái hơn về cách bạn tính đến hiệu suất cấp độ con người vào cách bạn đưa ra quyết định trong việc lựa chọn những gì cần tập trung vào. Trong video tiếp theo, hãy đi sâu hơn vào sự hiểu biết của chúng ta về ý nghĩa thực sự của hiệu suất cấp độ con người.